Rồi, nay có anh bạn chạy shipper qua nhà shop lắp lên cho cái xe của anh bạn bộ còi Denso 2 jack hàng chính hãng kèm rơ le cho xe máy. Thì anh em sử dụng cặp còi dĩa Denso thì anh em nhớ sử dụng là một cặp 2 cây ha, 2 cây âm trống và âm máy thì âm thanh nó ra nó hay. Ngoài ra thì anh em phải sử dụng thêm rơ le để cái còi nó ổn định cái dòng điện kêu hay. Đó. Shop có để link ở trên cái giỏ hàng, anh em có thể tham khảo và mua hàng. Câu hỏi nào anh em có thể comment, shop sẽ hỗ trợ đáp anh chị em nhé.